theo, một từ rất ngắn, đó là gà. Gà. Chắc chắn mọi người đều biết con gà hay là ngon. ngon là thịt gà. Rồi. Con gà là dễ thương. Và khi mà làm thịt thì là ngon. Nhưng mà anh có biết là tiếng lóng, slang, gà nghĩa là gì không? Không biết. Không biết à? Anh biết không? Tất nhiên. 15 năm. Phải biết chứ. Dạ, xin mời người 15 năm giải thích. Tất nhiên là có người Việt đã gọi anh là gà. Đúng. Thì gà cũng là một người không biết làm cái gì đó. Bình thường thì ví dụ là mà mình chơi tennis và là sao gà thế không biết chơi tennis. Là khi mà mình không biết cái gì đó thì sẽ là như gà. Thế nên là nếu người khác nói là gà quá thì nhớ hiểu cái đó nhá. Okay. Tiếp theo là một từ rất vui, đó là vãi chưởng. Vãi chưởng, từ này được sử dụng rất nhiều, giới trẻ sử dụng rất nhiều gần đây. Các bạn có thể nói vãi cộng với cái gì đó. Bây giờ chúng ta sẽ nghe hai anh giải thích nha. Vãi chưởng. Vãi chưởng. Anh biết không? Chưa biết. Chưa biết. Anh biết. Vãi chưởng là gì ạ? Vãi chưởng là ok, nhưng mà nó là tiếng lóng, phải phiên dịch sang tiếng Anh thì sẽ là very or super extra something. Còn chưởng thì cũng chẳng biết chưởng là cái gì. Nhưng mà vãi chưởng nói chung là ok, rất là cái gì đó. Đúng rồi. Khi muốn chỉ một mức độ cao của một cái gì đó thì mình sẽ giải thích cụ thể hơn. Thật ra cái từ chưởng trong tiếng Việt nghĩa là xuất phát từ phim Trung Quốc, phim võ thuật của Trung Quốc. Chưởng tức là mình đánh. Đúng rồi. Chưởng. Thì vãi chưởng tức là mình đánh rất là nhiều. Vãi như thế. Thì rất là một mức độ rất là cao và đánh nhiều như vậy. Thì từ đó trong tiếng Việt thì sử dụng vãi chưởng là khi mà bạn rất là ngạc nhiên. Ví dụ như là nhìn thấy một cô gái đẹp đi qua thì mình có thể nói là đẹp vãi chưởng, như thế. Hay là uống nước cam rất ngon thì mình nói là ngon vãi chưởng. Giỏi tiếng Việt vãi chưởng. Đúng không? Dạ. Anh là đang ngạc nhiên vãi chưởng. Nhưng mà đừng dùng với những cô chú bác mà mới gặp nhau thì hơi không lịch sự lắm. Đúng rồi. Cái này là thân thiện với thế hệ của chúng ta, với hay là bạn bè. Ví dụ với một chú hay là một cô bác mà mình biết nhau từ lâu rồi và đã là bạn với nhau thì ok, nhưng mà mới gặp nhau bảo là cô chào cô tên là gì? Cô tên là Tuyền, một tên vãi thật. Đúng rồi. Thì không được, rất là không phù hợp. Vẫn là tiếng lóng. Đúng rồi, tại vì hầu hết tiếng lóng thì chúng ta thường sử dụng với người thân, hoặc là với cái môi trường mà thoải mái, sẽ không lịch sự lắm khi sử dụng với người lớn tuổi hoặc là người mới quen. Các bạn nhớ nhá. Tiếp theo, gấu. Con gấu. Đúng rồi, chính xác, con gấu. Gấu. Anh có gấu chưa? Anh không thích gấu đâu, anh chỉ nếu mà có cái gì làm phiền cho anh thì anh sẽ phán xạ thôi, nhưng mà anh không phải là người kiểu gấu. Không phải. Từ gấu này, đúng rồi. Tại vì anh sống ở Hà Nội thì nên là anh biết từ gấu theo nghĩa là kiểu là một người bạo lực, một người tìm lý do để đánh nhau, một người thì thích đánh nhau, thích ép người ta làm cái gì đó. Vì vậy cũng có đấu gấu mà có nghĩa là mafia. Đấu là the head of the bear. Đúng rồi. Thì gấu nghĩa thứ nhất là giống như là người đó rất là xã hội đen, giống như là mafia. Gấu quá, anh ấy gấu quá. Nhưng gấu có một nghĩa khác nữa, anh biết không? Không biết hả? Anh biết không? Người yêu, đúng rồi, chính xác. Đây là miền Nam à? Không, gần đây là tất cả luôn, miền Bắc, miền Trung, miền Nam đều sử dụng gấu nghĩa là bạn trai hoặc là bạn gái. Giống như người Hà Nội thì nói là mùa đông lạnh quá, muốn có gấu. Lý do gấu có nghĩa là gấu bông. Con gấu bông á. Con gấu bông là mình thường sử dụng để ôm này.
Thế nên là gấu bây giờ đã được sử dụng giống như bạn trai hoặc là bạn gái. Anh có gấu chưa? Rồi. Ok, anh cũng có gấu rồi đúng không? Anh có vợ. Anh có vợ, vợ không phải gấu. Vợ. Yeah. Vợ trong tiếng Việt còn có thể gọi khác là gì? Vợ. Vợ à? Vợ là cách nói miền Nam. Nhưng mà có cách gọi khác về vợ không? Chắc là anh có thể biết nhưng mà bây giờ anh nghĩ không biết. Bà xã. Bà xã, ok. Bà xã. Bà đúng xã. rồi, bà xã, đúng không? Dạ. Xã là từ xã hội. Dạ. Dạ, đúng rồi. Đây là từ được sử dụng gần đây nhất. Xương. Dạ. Xương. Dạ. Xương không phải là sướng. Dạ. Xương là gì ạ? Anh biết không? Chưa biết. Tại vì đây là một từ rất mới và mới được sử dụng mà cách đây khoảng 3 tháng, đúng rồi, 3-4 tháng gì đó. Anh Valentine, người có kinh nghiệm sống ở Việt Nam, xin mời anh giải thích. Xương thì nó cũng thay thế sơ thôi. Ví dụ như là hôm nay em make up xương đi gặp bạn trai, đúng như thế. Thì make up xương tức là make up một chút, đúng không? Hôm nay anh thế nào, vui không? Anh nói là anh vui xương giống như thế. Đúng rồi, vui xương thì tức là giống như là vui một chút, hơi vui, thế. Thì xương nó có nghĩa giống như là hơi hay là một chút hoặc là sơ, đúng không? Đúng rồi, là từ được sử dụng rất hay sử dụng gần đây. Từ cuối cùng. Việt Nam vô địch. Bác Cam Sale. Việt Nam vô địch, đúng không? Khi Việt Nam vô địch thì tất cả mọi người sẽ đi bão. Đi bão luôn. Bão là gì ạ? Bão là không biết. Đi là gì ạ? Đi. Cố. Đi là đi, đúng không? Đi bão ạ. Bão là storm, right? Đúng rồi. Nhưng mà mưa rất là to, nhưng mà đi bão là khi mà một đông người đi trên đường và rất là đông, rất là ồn ào, đúng rồi. Và cứ đi bởi vì đang ăn mừng cái gì đó, bình thường là football là bóng đá. Ok, mà có thể bất kỳ cái gì mà bình thường là bóng đá thôi. Thì đi trên đường và cứ ăn mừng và rất là ồn ào và rất là vui, thì từ bên góc khách quan từ bên ngoài thì như một bão, một cơn bão, đúng rồi. Một cơn bão quả làm từ con người chứ mà làm từ nước. Đúng rồi. Đi trên đường thì là đi bão, đi để make storm. Đúng rồi, đúng rồi. Đi bão tức là giống như là đi để ăn mừng cho một cái niềm vui gì đó. Và gần đây thì từ này được sử dụng rất nhiều bởi vì đội tuyển bóng đá Việt Nam đã vô địch và chiến thắng rất nhiều trận bóng đá, thì nên người Việt Nam đã đi bão rất nhiều. Đồ con gà. Mày chơi game gà ghê. Sao mày gà quá vậy? Món này ngon vãi. Mày gà vãi. Phim hay vãi. Mày có gấu chưa? Gấu mày đẹp vãi. Ngày mai tao đi chơi với gấu. Tao đẹp xương thôi à. Hôm nay tao make up xương. Đi ăn gì xương đi. Việt Nam vô địch rồi, đi bão thôi. Hôm qua mày có đi bão không? Hôm qua tao đi bão đến 12 giờ khuya. Như vậy là các anh biết rất là nhiều từ tiếng lóng trong tiếng Việt. Nếu khi các bạn nói chuyện bằng tiếng Việt mà các bạn có thể sử dụng những từ tiếng lóng này thì mọi người sẽ rất là ngạc nhiên và cảm thấy rất là vui. Mình hy vọng rằng các bạn đã hiểu những từ đó và có thể sử dụng trong cuộc sống hàng ngày nha. Xin cảm ơn các bạn và xin chào. Xin chào. Bye bye. Cảm sau nhé.